Chào mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ sửa cái nồi Tiger này. Nhưng con này đét rất là cao này. Nhưng mà có cái nhược điểm là cắm nhầm xong là nó hay bị hỏng lặng nhé các bạn nhé. Dù nó lên màn hình như này nhưng mà mình sợ rất nhiều con này. Hên xui lắm thì mới được con hẳn hoi. Đây những cái bo một khách hàng gửi cho mình này. Chết vì xử lý này. Mình nhấc ra vì xử lý ra mình thấy ra mình để những giò chạm chập này. Chết hết nha các bạn này, chết rất nhiều này. Những con rất là nhỏ luôn, những con như là kiểu ICGZ này. Đấy, hỏng rất nhiều. Không phải cứ lên màn hình nháy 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 này, còn màn hình là sống đâu. Còn màn hình này thì cái phần bo hiển thị, cái phần hiển thị đồng hồ nó còn sống thôi. Còn cái phần khác nó như phần dao động, phần nguồn nó bị hỏng nhá. Mấy hôm này là mình chăm người ốm này này, bàn mình nó cũng hơi hơi bừa bộn, là các bạn thông cảm nhé. Mình sẽ tháo ra mình xử lý cái con này nhá, hy vọng là nó bệnh nhẹ nhàng thôi. Con này thì con này tháo quai thì cái Tiger này nó quai thường là có hai dạng, một dạng gài và một cái dạng bóp bóp, kiểu mình cậy mạnh là nó ra đấy. Con này mình phải tháo quai nha các bạn nhé. Để cho an toàn thì các bạn cứ tháo cái phần hông nồi ra, phần đáy nồi ra. Mình sẽ quan sát để xem nó là cái dạng nào thì mình sẽ tháo nó dễ, lựa nó dễ hơn, tránh cái tình trạng mình cứ cậy mạnh ra thì nó lại hỏng. Còn không không tháo được thì mình tháo ở phần dưới này, mình tháo bo ra nha. Con này không rõ là đã được sửa chữa chưa. Mình tháo ra nhé, tháo ra xem thực tế nào, hy vọng là không bị quá nặng. Con này thực chất thì là các bạn cũng không không quá cần thiết phải tháo cái vỏ này ra đâu. Tháo lắp ra, nếu mà mình tháo ra thì nó sẽ dễ dàng hơn trong cái việc mình tháo cái phần mật khiển ra thôi. Con này thì nhìn qua là đã có sửa chữa rồi nhé các bạn nhé, nên là con này thì cũng chưa chắc là làm được đâu các bạn ạ. Đây các bạn nhìn thực tế này, cái lỗ đã sửa rồi các bạn nhé, lỗ tủ bảo vệ này, cái phần này cháy này, đã đánh vệ sinh lại rồi này. Nên là khả năng cái con này ăn được cũng khá là thấp nha các bạn nhé. Để mình tháo khiển rồi, tháo khiển nó đo xem nó còn sống không. Đấy, nhiều khi lên mình thấy thay cái tụ này rồi này, tụ này nó quá cái áp về, thường nó là vọt lên 70V đấy, 70V thì nó xông lên này, xông lên là nó gây chết IC hạ áp ở khiển này. Và cái bo khiển này ra 6V đấy các bạn. Đó. Đây này, con IC này này, các bạn xem mình sửa con nồi Tiger rồi thì các bạn sẽ thấy. Sẽ tháo ra mình để đo lại nhé, xem cái bo nguồn này, bo nguồn họ sửa rồi. Có thể là phần mạch nguồn họ sửa chưa ok, cũng hy vọng là thế, hy vọng là cái mạch nguồn họ sửa chưa ok nên là mình sờ sẽ ok. Mình cũng không biết là rõ là họ là thợ
hay sẽ là tự sửa ấy. Rồi nhiều khi xem mấy YouTube ấy, thì cũng muốn tự mình làm tự mình sửa, tự làm tự sửa thì nhiều khi nó có cái hạn chế mình không quen mạch, nhiều khi cũng khó làm. Mình hy vọng là cũng ăn được. Đây mạch nguồn lỗ rất là to rồi nhá, câu rồi nhá, câu rồi, nhìn qua là xem thay PC 817 chưa, nhìn qua hình như là chưa thay các bạn ạ. Thay tụ này, đấy, thay tụ bảo vệ rồi, tụ bảo vệ này khả năng thay chuẩn rồi, mình nhìn chưa tháo ra nhưng khả năng là chuẩn này. Cái này chạy IC EGC 1107 các bạn. Ra nó tên khác này nó vẫn là thay được HA 1919 nha các bạn nhé, như dòng này. Mình thử đo ngoại xem cái con PC 817 này thế nào. 1044 có vẻ là vẫn còn ok đấy. Để mình sẽ cấp nguồn nha. Cấp nguồn thì các bạn có cái chân socket, cái chân cắm ở đây thì các bạn có thể cắm vào nha. Mình thì không có sẵn đây, mình không muốn tìm nên là mình sẽ đấu tắt cái cầu chỉ nhiệt để cho nhanh nhá các bạn nhé. Hàn hai cái mỗi hàn là nó xong ngay này, tìm nó hơi lâu. Cái đồ đạc mình mấy hôm có việc nên là nó cũng đang bừa bộn, tình trạng nó bừa bừa nên đấy. Mình xem cái mức nguồn ở dưới phần bo công suất này đã ok nhá. Không rõ con này lồi kiểu gì mà lại ốc han đấy nhỉ, hơi lạ đấy các bạn ạ. Để ở mức 200V nhá. Ôi giời, sao mình cắm mà thấy nó cứ kiểu gì nhỉ, khả năng nó bị xông áp đấy. Đo nhanh này, đấy 39V này các bạn. Mình cắm mình thấy nó có tạch cái, mình nghe thấy khác khác là mình đo cái này nó còn bị xông áp nhá, xông áp ở cái mức cao nữa, chứng tỏ con IC này nó bị lỗi nhá. Con IC này bị lỗi thì các bạn tuyệt đối là phải thế nào nhỉ, các bạn sửa thì nó cũng hên xui thôi, sửa lên thì có khi có con thì chạy một thời gian là nó báo lỗi đấy. Mình thì nó có cái bo tương tự nhá, bo sống nhá các bạn nhá. Bo này của một cái lồi khác ấy, mình câu qua là sống rồi. Để mình test cái bo khiển của khách hàng nhá. Cái này thì khả năng là nó cũng chết IC rồi, tại vì cái mức ở cái con tụ C108 này nó cao nên là nó sẽ xông áp lên trên này, nên là cái con IC hạ áp từ 6V ở trên mạch này nó sẽ chết đấy các bạn. Này đo giữa GND và phần 5V là thông rồi này.
thông rồi thì mình sẽ nhấc cái IC ra đã, sau mình đóng tạm con 7806 vào. Các bạn không có thì các bạn đóng 7806 nhá. Con này thực chất là nó là một con 7806 thôi, SMD đây, ở bên Trung Quốc họ có bán đấy mình, nhưng mà mình thấy nó giá nó cao quá, muốn mua về thay zin đấy, nhưng mà giá nó cao quá nên là cũng tạm thời là vẫn đang trong tình trạng là nhấc ở trên bo, các bo sống ra nha các bạn nhé. Chết đi xề đấy, mình sẽ đo tạm ở cái đo cái mức của cái tụ là xem nó có bị chập chập bên trong không. Nhiều khi hên xui thì đây mình đo ở cái mức tụ này, này thì mình thấy nó có ra âm mol là mình nghi là vi xử lý này đã hẹo đấy, chết đấy các bạn. Nhiều khi sửa cái này không phải cứ lên màn hình này mà đã sống nha các bạn nhé. Mấy con tram này nó, các bạn mà đo thấy đây chết vì xử lý rồi nha các bạn nhé. Tại sao chết vì xử lý thì các bạn thì thường đo mấy cái con tràn ở đây này, chỉ cần nó chập giữa B và E nhá, là cái con vi xử lý này nhá, chết rồi nhá. Mình sửa quá nhiều rồi, đo là mình sẽ biết ngay. Đây như cái con này các bạn nhìn, thực ra cái con Q6 này nhá, nó không chết đâu, thực ra nó chết cái con vi xử lý này, nên là nó chập vậy thôi. Con này coi như là đi đời nhà ma rồi đấy, cái nào coi như là tháo ra đấy. Nhìn nhiều khi những cái dòng này cắm nhầm phát là nó chết luôn đấy các bạn, muốn sửa rất là khó thôi. Tại sao mình không không kiếm IC mà mình thay mà mình đã kết luận nhá. Các bạn hình dung nha, khi mà chập chân B với chân E, chân B thì thường là nó sẽ nối với chân vi xử lý này, từ cái chân vi xử lý này nó sẽ điều khiển cái bất cứ con tràn nào đây, và con tràn này nó đã chập cái lệnh điều khiển với cái chân mà tải nhá, thì là con IC là nó chết chip rồi. Nhiều bạn mới làm thì các bạn còn phải đi dò, nhưng còn mình làm khá là nhiều rồi, nên là mình nhắc cái con này cái mình biết, bảo cái con này mình bảo khách sờ chưa. Một số con nó lên nhá, các bạn sửa lên nó sẽ báo lỗi E03, E06, E09, nói chung là nó sẽ báo được cái lỗi nào đó, nhưng thực chất là do vì xử lý nó bị chập nhá. Đây con này trong tình trạng như thế đấy, còn tình trạng là mình cũng không sửa lên nữa, tại vì nó sửa lên nó cũng chả giải quyết được vấn đề gì. Trước mình có sửa một con lồi này của một khách cho một anh thợ ở Bắc Giang, anh đấy cũng sửa nhưng mà anh sửa không được, mình check kiểm tra thì nó báo lỗi, mình cũng cứu lên báo lỗi đấy. Mình test thì mình thấy là nó báo lỗi thì trả rồi, nên là trả khách thì mang ra một thợ khác thì cũng có quen biết mình, nên là cũng hỏi, mình bảo con này thì chắc là cái con này nhìn qua chụp ảnh là mình biết là cái con này là mình sờ rồi, nên mình bảo con này chết vì xử lý đấy, khỏi sờ nên nó mất thời gian. Mấy cái dòng này nó chết rất là nhiều ấy. Mình thì đo cái là mình đã biết chết rồi, mình cứ đâm đầu vào mình cày cuốc thì cũng không giải quyết được cái vấn đề gì cả. Về cái dòng này nó đã, cái con IC này, IC IC này nhá, mà nó xông cái mức áp lên đây này, phòng tụ này, thì con nào nhẹ lắm thì nó chết IC này. Nặng hơn một chút là khi các bạn cố cày con IC này ra, các bạn sửa được nó thì chạy lên nó lại báo error, do cái khối driver trong cái con IC này nó chết nha. Đấy, nặng hơn. Còn một mức nặng hơn nữa là nó đánh chết đơn vị xử lý.
chết lên cái khiển này nó có thể chết cái khối đồng hồ này. Các bạn thay pin này, đồng hồ nó không lên nhá thì nó khỏi sờ nhá. Đấy là một cách chết. Một cách chết thứ hai là chết theo các đường lệnh. Các đường lệnh cái điều khiển những con transistor này, những con đây, như là đóng ổ này, một con đóng ổ, một con đóng ổ trên, đóng ổ dưới này, một con quy chan điều khiển nhiệt độ này. Đấy nên nó ví dụ đóng chan này, kiểm soát nhiệt độ ở trên dưới này thì nó sẽ báo các mức E0203 gì đấy. Nên là tại sao mà mình đo đấy, mình nhìn thấy mình đo cái mức này này, đo hai ở cái con D8 này nó thấy OL là mình dừng lại luôn đấy. Cái giống này một khi này mình đo ví dụ con Q8 này, đây gọi là nhìn 123 này, này nó xong chết vì xử lý rồi còn đâu. Nhiều bác xem đến đoạn này thì sẽ bảo là ô tại sao mà mình không nhấc cái chân này mình kiểm tra. Thực ra cái con tràn này nó không chết đâu nhá. Đấy các bạn thấy nó xông này, đấy, chết vì xử lý rồi nhá. Cái dòng này sờ là chết. Nên có những cái nồi Nhật bãi mình mua về mà muốn không chết vì xử lý thì là phải lắp mạch chống cắm nhầm hay là chuyển điện 2.2 để cho nó an toàn, chứ không phải cứ để ở cái mức ấy mà nó xông áp này nó chết luôn nhá. Thôi video này mình cũng xin kết thúc đây nha, tại vì cái này mình bó tay rồi, không có cái con vi xử lý này thì mình sửa được ngay thôi. Xử lý là mình nhấc vi xử lý này ra, mình thay cái chip vi xử lý khác, rồi mình sẽ xử lý những cái con chạm chập đây, như cái bo này này. Bo này là mình cũng đã nhấc vi xử lý, mình thử ở cái vi xử lý khác, cái chân IC giống nhá, nhưng mà nó không đung cùng đời này. Lắp vào thì nó lên đấy, nhưng mà cái chân cẳng phím bấm nó khác nên là nó không không thích hợp nha. Con này chết cả IC-Z này. Đấy, chết những cái con rất là nhỏ mình đã xử lý rồi. Bo này có IC mình đóng vào là mình sẽ ăn tiền ngay thôi. Đây có mẫu này, mẫu lít 8 đây. Các bạn nhìn đấy, JPW18 BK nhá, con này đây JPW BC180 này. Đấy, cũng 1x8 đấy. Chết vì xử lý nhá. Cái video này cũng xin kết thúc đây đây nhá. Chia buồn với bác khách nhá. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Mọi người nhớ xem video về chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Cảm ơn các bác đã xem nha. Em xin kết thúc video tại đây. Chào mọi người nhé.